chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Chúc cả nhà có một ngày bình an và vui khỏe. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Tình Già. Vốn là nhà thời trang nổi tiếng của thành phố Sài Gòn trước đây, bà Nhung cố gắng ăn uống điều độ và tập thể dục hàng tuần để thân hình không phì nộn cũng không nhão nhẹt. Trời không phụ lòng mong đợi của bà. Càng nhìn bà, người ta càng kinh ngạc, cứ tưởng thời gian đã quên đi, không hề nhớ tới sự hiện hữu của bà trên cuộc đời này. Cái bất hạnh duy nhất của vợ chồng bà là bà vô sinh. Cách đây 8 năm, chồng bà mất chồng ở tuổi 73. Đúng là một bi kịch. Ban ngày bà loay hoay đi ra đi vào một mình. Ban đêm bà trằn trọc không ngủ vì nhớ tiếng ho nhẹ nhẹ của ông, nhớ tiếng dép lẹp xẹp trên sàn gỗ, nhớ tiếng nước chảy vào ly thủy tinh mỗi khi ông rót nước. Mất chồng ở tuổi 73, bà không khóc lóc như những phụ nữ trẻ tuổi. Bà chỉ bàng hoàng trong im lặng. Đôi mắt bà ráo hoảnh, nhưng đôi môi bà cứ run run như muốn gọi tên ông. Rồi những ngày tháng lạnh lùng đó đóng chặt lại và trở thành quá khứ sau khi bà gặp ông Lợi trong một tiệc cưới cháu của người bạn. Hôm đó, bà ngồi bên cạnh một người đàn ông có mái tóc bạc được hớt cao gọn ghẽ. Có giọng nói chậm rãi nhưng ấm áp, có sự quan tâm, chăm sóc đặc biệt tới bà, khiến bà cảm thấy lạ lùng trước điều đó. Ông Lợi chỉ phục vụ một mình bà. Thỉnh thoảng ông hỏi bà ăn có ngon miệng không. Bà cảm kích nên hỏi tên ông, hỏi tuổi ông và gia cảnh nhà ông. Ông không giấu giếm, ông quá vợ và đã 77 tuổi rồi. Các con cháu đều có cơ ngơi và ở xa. Rồi cuộc tình già của họ đến với nhau thật nhanh, như muốn chạy đua với thời gian. Một buổi chiều, bà đi lòng vòng trong cư xá nửa tiếng đồng hồ để suy nghĩ thật chín chắn, rồi quyết định gọi điện thoại cho ông. Chuông vừa reng lên, một tiếng ngắn là ông mở máy trả lời liền. Cứ như suốt cả buổi tối, ông chỉ làm mỗi một việc là ngồi canh cái điện thoại, đợi nó reng lên là bấm nút alo ngay. Ông hỏi bà đang làm gì? Bà đáp bà đang đi bộ trong cư xá. Ông hứa sẽ đến để cùng đi bộ với bà. Bà không tin lắm, nhưng chỉ cười cười. Vậy mà ông đến thật. Ông đưa cho bà một ly giấy to tướng đựng đầy bắp rang. Bà chìa tay cầm lấy và trong một thoáng bà cứ ngỡ vẫn còn đang ở tuổi 18 đôi mươi. Bà ngước lên nhìn ông bằng đôi mắt tình tứ, miệng thỏ thẻ. Em thấy bắp rang ở đây không thơm như bắp rang ở Sài Gòn. Ông Lợi cũng đồng ý. Bắp rang trên con đường Hai Bà Trưng thơm mùi bơ lắm. Anh nhớ mỗi lần đi ngang xe bắp rang bơ là phải dừng lại, mua một gói, rồi vừa đi vừa ăn, vì không thể nhịn thèm nổi. Bà cười khẽ, giọng cười của bà dù có khàn đi, nhưng nghe cũng còn quyến rũ lắm. Bà Nhung chép miệng tiếp. Có những món ăn ngày xưa em rất thích. Thí dụ món ốc len xào dừa, ngày nào em cũng phải ăn một dĩa đầy mới đã. Còn bây giờ mới nhìn thấy là ngao ngán liền. Em không hiểu tại sao nữa. Ông gật gù giải thích. Vì bây giờ mình cao tuổi rồi, hưởng thụ cũng nhiều rồi, nên cơ thể cảm thấy không cần thêm nữa. Chỉ mới vài năm trước, anh còn khoái ngồi uống bia với bạn bè. Nhưng từ sau lần anh say rượu, anh bị ói ra mật xanh phải vào bệnh viện, nên giờ đây nhìn thấy chai bia là anh sợ liền. Không khí ban đêm lành lạnh, nên bà đi sát vào người ông, nép vai bà vào vai ông. Ông tìm bàn tay của bà và giữ chặt nó một lát trong tay ông. Bà cảm nhận được sự rung động nhẹ nhàng của người đàn ông 77 tuổi.
Bà im lặng, không rút bàn tay lại để mặc cho trái tim đột ngột thay đổi nhịp đập, rộn ràng như pháo nổ ngày Tết. Bà cần tình yêu như đũa có cặp. Bà cần một người đàn ông bên cạnh như dép có đôi. Bà sẵn sàng thú nhận bên tai ông điều đó mà không cảm thấy xấu hổ. Ông Lợi có tiền hưu, có tiền con cái chu cấp, có tiền tiết kiệm trong ngân hàng, nên cứ đến cuối tuần là ông đưa bà đi ra khỏi thành phố, tận hưởng một không gian vắng lặng chỉ có hai người. Những nụ hôn hiếm hoi ông dành cho bà thật nồng nàn trên trán, trên má, trên môi. Bà cũng đáp lại cuồng nhiệt lắm. Ông Lợi ngây ngất trước tình cảm của bà. Họ ngồi trên băng ghế đá âu yếm nhau giữa khung cảnh thiên nhiên lãng mạn, tĩnh mịch và đồng lõa. Tình yêu mà họ dành cho nhau chỉ có vậy thôi, có muốn hơn nữa cũng không được, bởi vì ở tuổi 77, khả năng tình dục của ông đã cạn kiệt rồi. Hai người thuê một ngôi nhà gỗ ở bìa rừng để họ có thể lái xe đến đó bất cứ lúc nào họ muốn. Chiều cuối tuần, ông Lợi ngồi bên bờ suối câu cá, bà ngồi bên cạnh nép vào ông, theo dõi từng con cá vô tư lượn lờ qua lại. Nhưng chẳng có con cá nào tỏ vẻ thích miếng mồi của ông. Thỉnh thoảng bà cười tủm tỉm khi thấy ông sốt ruột thở dài vì cá không cắn câu. Bà đặt bàn tay phải của bà lên đùi ông như khích lệ. Thấy vậy, ông cũng đặt bàn tay trái của ông lên bàn tay bà và giữ thật lâu. Đột nhiên, bà nhổm người lên, chỉ xuống dòng suối, khuôn mặt bà hớn hở với giọng nói vang vang như xé toạc sự yên tĩnh của thiên nhiên. Kìa anh, cá dính câu rồi kìa, giật lên đi, giật lên đi. Hai ông bà sống hạnh phúc với nhau được 3 năm, thì ông Lợi tỏ ý muốn đi du lịch sang Canada để thăm con cháu. Bà vui vẻ để ông ra đi. Nào ngờ một lần đi là lần vĩnh biệt. Ông bị tai nạn giao thông và chết ở Toronto. Các con cháu ông vốn không thiện cảm với bà, nên đợi khi xong việc tống táng ông rồi mới điện thoại cho bà biết. Bà chưng hửng nhưng đành thở dài cam chịu. Một lần nữa bà chấp nhận cảnh cô đơn. Nhưng lần này sống cô đơn ở tuổi 76. Ở độ tuổi bà nhận ra mình đang già đi thật nhanh là điều bà không thể quen nổi. Tạo hóa đã sinh ra muôn vật sống phải có đôi, có cặp. Bà không thể sống trái với quy luật sinh tồn của tạo hóa. Bà cần một người đàn ông, cho dù người đàn ông đó đang ở tuổi 80 thì ông cũng vẫn là một người đàn ông. Trong bữa tiệc của một người bạn khác, bà tình cờ ngồi bên cạnh ông Nguyễn, và một lần nữa duyên số lại kết hợp hai ông bà với nhau. Tuổi 80 nhưng ông Nguyễn còn khỏe mạnh, còn lái xe được và đi đứng thẳng thớm, chứ chưa đến nỗi phải vịn tường lết đi từng bước. Ông Nguyễn cũng quá vợ, sống một thân một mình, đám con lớn có vợ có chồng, ra riêng hết, chẳng ngó ngàng tới cha. Thỉnh thoảng cuối tuần bọn họ ghé thăm nhà ông, hỏi han mấy câu rồi lên xe đi mất. Thấy tội nghiệp ông, bà mở lời đề nghị. Hay anh dọn qua ở với em luôn đi. Ông nhìn bà ngỡ ngàng rồi lắc đầu. Cảm ơn em, nhưng anh không muốn làm phiền em đâu. Bà nhanh miệng nói. Phiền gì mà phiền, coi như anh với em góp gạo nấu cơm chung. Anh nấu cơm thì em rửa chén, em quét nhà thì anh lau nhà. Ông bóp nhẹ bàn tay bà, giọng nói đầy cảm xúc. Cảm ơn em, để anh thu xếp rồi anh sẽ trả lời em sau. Nhưng rồi ông Nguyễn giải quyết theo cách khác. Ban ngày ông ở nhà bà, ban đêm ông về lại nhà ông. Họ sẽ sống với nhau không hẳn như hai người tình mà là như hai người bạn, dù sao cũng tương kính như tân. Bà lắc đầu chịu thua, đành phải làm theo quyết định của ông. Nhưng rồi bà lại thấy ý kiến đó hay ho và thú vị.
Buổi sáng, ông lái xe đến, nhẹ tay mở cửa và bước vào trong nhà cùng với một món ăn điểm tâm cho hai người. Tính bà thích trang điểm kỹ lưỡng, cho nên sau khi son phấn lượt là xong, bà mới bước ra khỏi phòng ngủ để đón ông. Bà quàng tay ôm cổ ông và hôn ông, rồi mới đi vào bếp, pha cho ông một tách cà phê nóng, pha cho bà một tách sữa cacao. Nơi bàn ăn, chỗ ngồi của ông phải là chiếc ghế đối diện với bà. Ông không bao giờ muốn ngồi ở chỗ khác, cho dù đó là chiếc ghế đặt bên cạnh bà. Có lần bà ngạc nhiên hỏi, tại sao kỳ vậy anh? Ông phì cười, kỳ gì đâu, tại vì anh thích vừa ăn vừa ngắm em, vừa nghe em nói. Nhan sắc của em vẫn còn mượt mà và trẻ đẹp trong mắt anh lắm. Giọng nói của em vẫn còn ngọt ngào và êm ái trong tai anh. Bà biết ông nói thật. Người đàn ông khi đã bước qua tuổi 70, họ chỉ thích nói thật. Bởi vì nếu hôm nay họ không nói thật lòng, biết đâu ngày mai họ chẳng còn cơ hội để làm điều đó nữa. Bà và ông Nguyễn ngồi đối diện nhau, vừa nhâm nhi vừa ăn sáng, vừa rù rì nói chuyện. Chuyện bão tuyết, tuyết ở New York, chuyện cơn lốc xoáy ở Florida. Họ ăn xong bữa sáng rồi mà câu chuyện vẫn chưa dứt. Buổi trưa, nếu bà lười nấu nướng thì ông đi bộ tới tiệm cơm ở bên đường để mua 2 hộp mang về. Sau đó ông cầm bịch rác to tướng mang ra khỏi nhà, lững thững đi tới bồn rác ở cách nhà khoảng 400 thước, vừa đi vừa hít thở. Buổi chiều, hai ông bà rủ nhau đi lòng vòng quanh cư xá để tập thể dục. Họ bước chậm chậm trong ánh nắng chiều Cali vàng vọt, trong sự im lặng và tĩnh mịch của buổi hoàng hôn. Bà âu yếm nhìn anh hỏi, anh có thấy lạnh không? Ông khẽ lắc đầu, không em, anh mặc như thế là đủ ấm rồi. Bà thỏ thẻ tiếp, một lát nữa mình ăn tối với cái gì nóng nóng nghe anh? Nếu em thích ăn mì vịt tiềm thì anh đi mua cho. Bà đồng ý ngay. Mì vịt tiềm của tiệm ăn Tàu ăn được lắm đó anh. Ông Nguyễn chiều chuộng bà như thuở vẫn còn đôi mươi, còn bà thì mềm mỏng và dịu dàng như cô thiếu nữ 18. Họ nói chuyện chậm rãi với nhau, không cáu kỉnh cũng chẳng giận hờn, cứ hết lòng tương kính như tân với nhau. Khi bà mệt thì ông đứng sau lưng bà, bóp vai bóp lưng. Khi ông khó chịu trong người thì bà đỡ ông nằm sấp xuống, xoa dầu cạo gió cho ông. Bà nương vào ông tựa vào bà. Họ cần có nhau như đũa phải có cặp, dép phải có đôi. Không cần biết ngày mai, ngày mốt, ai sẽ là người ra đi trước, ai sẽ là người khóc ai trước, ai sẽ là người tiễn đưa ai trước. Sau bữa ăn, bà đứng trong khung cửa sổ nhìn theo ông tay cầm bịch rác, đi chậm chậm tới bồn rác. Mái tóc ông bạc trắng làm trái tim bà gợm lên chút thương xót. Sống với nhau gần 2.000 ngày, chỉ là ngày thôi không có đêm. Bà nhận được biết bao sự chăm sóc tự nguyện mà ông dành cho bà. Bữa điểm tâm sáng nóng hổi, bữa cơm trưa nhẹ nhàng với dĩa trái cây tráng miệng ngọt ngọt chua chua, bữa ăn tối nóng sốt dưới ngọn đèn chùm màu vàng cùng với một ly rượu chát nhỏ chia đôi. Những hình ảnh ấm cúng giữa ông với bà như cuộn phim quay chậm cứ hiện về rõ mồn một trong trí óc, khiến có lúc bà mỉm cười một mình. Tình yêu của người già mong manh như chiếc lá úa vàng trong mùa thu. Lúc đó, những chiếc lá khô chỉ dính một chút vào cành cây, chực chờ một cơn gió nhẹ thoảng qua là rơi rụng lả tả. Bà hiểu điều đó nên rất trân quý tình yêu, tình bạn của ông Nguyễn dành cho bà. Đi đâu bà cũng muốn ông đi theo để bà được nắm tay ông, để bà có thể giả vờ hỏi ý kiến ông về món đồ muốn mua, để bà được hưởng cảm giác bà vẫn là một nhân vật quan trọng, rất quan trọng trong đôi mắt ông. Tới tháng 3 năm nay là bà tròn 81 tuổi, còn ông Nguyễn thì được 85.
Già thì già, họ vẫn cảm thấy hạnh phúc, cho dù hạnh phúc đó vẫn được họ đến từng ngày sau mỗi buổi sáng mai thức dậy. Câu chuyện xin được phép tạm dừng ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5:30 sáng ngày mai. Xin chào.